Xin mến chào tất cả các bác anh chị và mọi người đã quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nha. Xin cảm ơn tất cả các bác anh chị đã đến và ủng hộ. Đây là một tập phim chia sẻ những ngày cuối năm. Đây là tập phim cuối của 2023 để kết thúc 2023 sang năm 2024 có những gì thay đổi không. Thì đây là tập phim chia sẻ những thước phim tập cuối cùng kết thúc ở 2023 nhé. Đấy, trước mắt các anh chị thì là một cây sầu riêng tơ này đã được cắt cành tảo tán, bây giờ nó đã xanh lá trở lại, vừa rồi đã bỏ được một đợt phân tưới cho nó thì với các anh chị nhìn thấy bộ lá nó bóng bẩy hơn, khác hơn, đẹp hơn. Đấy, còn cái sầu riêng lớn ngày hôm nay thì em sẵn chia sẻ lại các anh chị cùng xem luôn nhé. Còn ở trong này thì các anh chị cái bông của nó thì cũng đã thấy ra được một số nhiều rồi. Đấy, bên này có chị nhìn thấy không? Đấy, còn một số nó lại ra bông lá nha các anh chị. Đó, đây, những cái này, mấy cái này là thật ra thành bông lá, là bông dài rồi. Phía trên kia thì cũng đã bắt đầu có nụ ít đây, nó vẫn có nhưng mà ít các anh chị. Đây, đây một số người họ bảo năm nay vẫn khó làm bông, kích mà vẫn chưa chịu ra được các anh chị. Đây, cái bên này, cái bên này cũng thế này, cái cành nhỏ là nó ra. Đấy, cành nhỏ ra, cành to như cành này thì cũng có này, nhưng mà bông nó kiểu nó dài quá chị. Đấy, bông dài là người ta bảo như là bông lá sao. Đấy, phía trên thì cũng chưa thấy có gì hiện tượng gì mấy. Mấy cây này đi đọt nặng nên là nó kém hơn. Đấy, cái sầu riêng tơ thì cũng đã bén phân rồi. Cây này, mấy cây bên trong này thì nó được kiểu hoa nó được nhiều hơn các bạn chị, đi đọt ít hơn. Nên là vừa rồi thì em cũng đã có nhấp nước cho nó, là nó ra nó vẫn sáng mắt cua hơn các bạn chị. Đây, các chị nhìn thấy không? Đấy, mắt cua sáng hơn. Này, những cành nhỏ này, thấy chưa? Rồi, cành nhỏ ra dày luôn, cành to trên này. Đấy, nhưng mấy cây này thì cũng gọi là tạm được. Phía trên thì cũng có bắt đầu một số mắt cua nó đâm những cành to các bạn chị, thì nó cũng đã ra rồi, nhưng mà nó vẫn ít hơn, nhưng cành nhỏ vẫn nhiều hơn. Hai cây này, hai cây này là nhiều hoa nhất này. Ớt thì thất bại rồi các anh chị. Đó, ớt phải tưới thường xuyên, nhưng mà không biết gà hay sâu nó ăn, cái bầu nó nhỏ ấy. Nên là mình một ngày mà không tưới một phát là đất nó khô, cây nó ngoẹo luôn. Đó, còn sót lại một số cây này mình đi mua về mình trồng chắc có khi là còn nhanh và khỏe hơn các chị. Đi ươm này tưới chăm tưới rồi cho nó mệt, nhưng mà lại lúc cuộc là không đặt. Đấy, giàn hoa, cái này bông nó dài rồi. Đấy, phía trên những cành to, đây cành to này, đây một số là nó ra bông lá nha các chị. Đấy, ép cỡ đó mà nó vẫn ra bông lá, thấy chưa? Bông này được này, cái bông lá là vừa rồi thì em cũng có xịt một đợt thuốc nhện đỏ với thuốc bảo vệ cho nó các bác chị, để cho nó khỏi mấy con sâu, mấy con rầy rệp nó ăn mấy cái bông này. Thì cũng có tiến hành xử lý rồi. Này, cây cành này nó ra dày đặc luôn các chị nhìn thấy không? Ra từ trong thân ra luôn. Nên là được bảo vệ cho nó được mấy bữa Tết, tại vì ăn Tết cũng phải mất cả tuần chục ngày, nên là mình phải xịt cho nó để nó bảo vệ cả nhện đỏ cả đồ luôn. Đấy, cây này thì hoa sáng đẹp hơn. Đấy, mấy cành to trên thì cũng đã bắt đầu có hết rồi các chị kìa. Đó, các chị nhìn thấy phía trên này, thấy chưa? Đấy, mấy cành to có hết. Cành nhỏ dưới này thì cũng đầy này, đây như cành này nó ra từ đây này.
ra tút ngoài luôn, thấy chưa? Đấy, cần giới này. Mấy cái sầu riêng tơ thì đó các bác chị nhìn thấy chưa? Vừa rồi em đã cắt cành, các bác chị nhìn bây giờ này. Đó, còn có một đợt phân vừa rồi mới bỏ thôi mà nó đã bén tán dài ra thêm một khúc này, hai bên phụ ra. Cái sầu riêng ở dưới kia thì cái sầu riêng phục hồi nhá, nó bị chết từ hồi trước là nó đẹp lắm, sau dần dần nó chết từ ngoài, chết dần dần vô trong. Trong đợt vừa rồi là em đã cắt cành lại. Cái đây cây này cũng phải cắt mấy lần nữa các bác chị. Hôm nay có bác chị nhìn thấy cái bộ lá không? Đấy, sunny luôn. Tương đối tán thì ok rồi. Cái phục hồi như thế thì cũng gọi là tạm được các bác chị. Trong vườn này thì trồng cũng hơi dày, đang thí điểm trồng, rồi sau này mình sẽ cắt cành tạo tán cho nó thoáng, coi nó ấy không. Chứ bây giờ diện tích mình ít nên là mình cũng trồng đại vào đó, sau này tán này không có thì lấn sang tán kia nhá. Đó, cây này cũng ổn các anh chị. Cây này tán cũng đều đẹp. Phía trên này sau này mình sẽ chỉnh tán lại cho nó nhá, nó đang lên phóng lầm lầm nó. Nhưng cây này cũng thế đây, cây này cũng tán đi ấy, nó xấu này, nhưng đang bắt đầu đang chỉnh cho nó. Đấy, cây này thì cũng tán đẹp này, nhưng mà cây sầu riêng bên kia có chị, cái tiêu bên kia có chị, nó lấn mất, nên là ăn xong mùa này sẽ phá cái tiêu đó để cho nó cái tán nó ra nó đều tròn nhá, để tròn nhau cho đẹp. Lá này dày to dạ, nhưng mà vẫn giữ cái vẫn chưa được này, các bạn chị nhìn không, đi sắt với con với nấm hồng nó ăn. Đấy, bộ lá dày mà săn dày như thế này thì là nuôi trái đúng bài luôn. Vừa rồi nhấp cho tí nước thì bộ lá đã tươi tỉnh lại như các anh chị. Đó, các anh chị nhìn thấy không, bộ lá tươi sáng bóng, nó có sức sống hơn là để mình hãm nước sót ruột luôn các anh chị. Đây đang đợi mấy cây trong nhà vườn của em nó còn sót hơn nữa. Đấy, còn cái này thì cũng có mắt cua cũng ra cũng tạm tạm rồi. Đấy, nhưng mà cành cây này nó hơi nhỏ nhá. Thấy chưa? Đây, cành này nhỏ nó ra có chị này, ra tút ngoài luôn. Phía trên kia thì những cành to thì cũng đã bắt đầu có rồi, nhưng mà chúng hiện tượng bông lá rất nhiều nhá, không biết thế nào chứ. Của người ta thì ép, có một số nhà ép là vẫn chưa chịu bông luôn, chưa chịu bung mất cua. Mà mình đây thì cũng có hiện tượng mất cua, nhưng mà lại một số bông trở thành bông lá rất nhiều, mà trở thành bông lá là coi như xong rồi các bác chị. Đấy, những cái bông này ra trước này, thấy chưa? Bông ra trước thì nó to rồi. Những cái này mình cứ để thế vài bữa nó bắt đầu để nó ra coi như thế nào, bắt đầu tuyển lấy lứa hoa đều, còn lứa hoa mà ra trước thì khó chăm lắm. Này, đây là bông lá này các chị, thấy không? Ra từng bông lá là xong luôn. Cây này thì cũng tương đối tạm thôi. Đấy. Có một số xem tham khảo ở phía trên kia thì họ nếu ra hoa không đều thì vặt bỏ hết mà xử lý làm bông lại. Nhưng mà liệu xử lý làm bông lại thì nó có được không, hay là làm bông lại là không có bông luôn thì cũng chết dở. Đây, những cành nhỏ lắm con chị. Đấy, phía trên này mình thấy đang còn kém lắm, không biết thế nào. Đấy, cây này thì đi đọt trước này, đi đọt phía trên nhiều nhá. Bây giờ nó cũng ra hết lứa đọt, nó dừng lại rồi. Cây này thì cũng nhỏ nhỏ, nhưng mà cũng để đại có được, xem được trái nào không. Có được trái nào thì giống như để cho nó làm quen. Sang năm bắt đầu
cho nó vào quy trình làm trái, tại vì cành nó cũng đang nhỏ đó các chị. Thấy không? Sầu riêng tơ nên là nó cũng đang nhỏ, mới chăm sau này nên là nó cũng chưa được ấy lắm. Cái này mà chăm kỳ thì cây này bên năm nay là có cho trái quá đạt rồi này. Nhưng mà chăm không bài bản nên nó xấu hơn. Đấy. Thì năm nay cứ để đại có được trái nào không, nếu không được thì phục chăm sóc cho nó để sang năm nó nuôi trái nhá. Cây này cũng bị cũng phục hồi này các bác chị nhìn nào, cái dàn tán này ở dưới này trơ trọi lên trên, bắt đầu lá vừa rồi nó vàng khè hết luôn. Chăm sóc lại bây giờ là lá lại tươi tịnh ra này. Thì cây này thì cành nó cũng, nếu số 5 tuổi thì nó cũng nhiều tuổi đó các bác chị, nhưng mà nó bị suy cây nên là nó không phát triển được, kém hơn. Hoa thì còn này, hoa đầy luôn. Đấy, những gần kia hoa rồi. Cứ để đại có được trái nào, biết đâu những cây nhỏ này lại để được trái nhiều quá chị. Đây là những cây sầu riêng phía trên vườn của nhà ông già. Đấy, mấy cây này đều to, cành to hết rồi nhá. Cây này năm ngoái là trái nhiều lắm, sau là rụng sạch các chị, rụng còn được mấy trái à. Đấy. Mắt cua thì ra đầy rồi này, mắt bông lá cũng có, mắt cua cũng có này. Thấy chưa? Phía trên đấy, phía trên đều có đầy rồi nhá. Đấy, mắt cua nhiều rồi. Đấy, bên này thế này, nói chung là mắt cua ra cũng tương đối các bạn chị, cây to. Đây, những cành dưới này, thấy chưa? Các chị nhìn này, đấy, ra dày đặc luôn. Cây này thì được tưới nước nhiều hơn, mới hạm sau này thôi, nhưng mà thấy mắt cua lại ra nhiều. Bộ lá cây này thì cũng tạm được nha các bạn chị. Còn cái vườn dưới của nhà em đây thì em để nước mới trên này, ví dụ trên này là tưới là 5 đợt thì ở dưới mới tưới có 2 đợt à. Nên là để thí điểm coi xem cái tưới nước nhiều cho nó ấy thì ra hoa nhiều hơn, hay là mình tưới ít nước hơn ra hoa nhiều hơn. Đang thử nghiệm coi thế nào, làm cũng phải chấp nhận đánh đổi thử coi để mà rút kinh nghiệm nhá. Đấy, nói chung mấy cây này đều có hoa hết này. Cây này thì ít hơn cây lúc nãy, nhưng mà những cành to như này là bắt đầu nó cũng có ra này, ra nhưng mà ít hơn này. Đó, như này là có đạt hơn này. Mấy cây này năm ngoái thì nó cũng kém hoa hơn quá chị, kém đậu trái hơn. Phía trên này còn mấy cây hơn, toàn là những cây to không à. Đấy. Đây, cái này bông cua nhiều này. Đây. Đấy, mắt cua nhiều hơn này. Bên kia các chị nhìn thấy mắt cua. Đây, những cành to này. Mắt cua là có hiện tượng mắt cua, mắt sáng đấy nhá. Đấy, những đốm vàng là mắt sáng hết rồi, đấy chưa? Đấy, bên này thì thấy cái lượng hoa ra nhiều hơn này. Là tưới nước nó được hấp thụ nước nhiều hơn, trong cây nó dễ ra hoa hơn sao. Đấy, bên này toàn những cây cành to không. Đấy, những cành này, cành to phía trên này đều có nhá. Đấy, phía trên kia nói chung là có tương đối đều rồi. Phía ngoài kia cũng có mấy cây nữa. Đấy, bộ lá cũng tương đối là xanh. Đây, trong này có cây nữa các bác chị, toàn những cây to không nhá. Đây, mắt cua ra dày luôn này. Trên này thì những cành to thì bắt đầu mới có hiện tượng mới nhú sơ thôi. Đấy. Nhưng mà toàn bị cái phần tán lá của phía mặt gió, hứng gió nhá, bị hư hết. Bên kia thì có cái hàng tiêu nó chắn bớt thì nó vẫn đỡ hơn. Đấy, mặt này
mà gió nó bị tạp hết, một mất nửa nha các anh chị. Đó, như cái kia cũng mất nửa, phía bên này gió là đều bị hết. Đấy, lá xanh đẹp rồi. Tiếp tục xem cái này coi. Đấy, mắt cua này. Nói chung cây nào cũng có tương đối hết rồi các anh chị. Cái này hãm nước sâu nhưng mà lại mắt cua lại ra có nhiều hơn. Đấy, bông cà phê này, cà phê với bông năm nay cũng đầy luôn, rồi rệp tấn công. Yeah. Chân dây. Đây, mấy cây này rất vừa rồi là rụng sắt này. Bên năm nay có đậu không như mỗi năm ngoái là rụng hết. Đấy, mắt cua này. Cua cây này cũng ra nhiều nhá. Cây to mà ra như thế này là tương đối đạt rồi. Cứ toàn vẫn bị lép tán phía trên, chết tán về bên như con chị. Cái phía mặt này là bị gió thổi nên toàn bị lép về bên hết. Cái kia cũng thế. Đây, cái này cũng đều hoa mắt cua nhiều nhé. Phía trên vườn này thì thật là bây giờ là mắt cua lại nhiều hơn cái khu vườn của dưới nhà, cành to hơn và ra mắt cua nhiều hơn, mà tưới thì nhiều hơn, hãm nước sau này, hãm nước sau bông nhiều hơn, mắt cua như ra sáng hơn. Nếu cung cấp nước đủ cho nó thì vẫn kiểu cây nó cành nó uống nước nên nó dễ ra hoa hơn không? Đấy. Cái tơ thì cũng bắt đầu nó đọt này. Đấy. Đây, sẵn hôm nay đi ra thăm vườn vào những ngày cuối năm, chia sẻ cho các anh chị cùng xem lại cái vườn sầu riêng để sang 2024 sẽ tiếp tục chăm sóc và làm cho nó. Thì rất mong các anh chị mọi người đồng hành cùng nhau làm vườn nhé. Thì điểm trên khu vườn sầu riêng của nhà tuy ít nhưng mà cũng rất mong làm đúng kỹ thuật để kiếm được thêm phần kinh tế về cho gia đình và cùng chia sẻ những thước phim giải trí, cùng nhau học hỏi, rút kinh nghiệm, cùng làm vườn cho các anh chị nhân dịp cuối năm và chuẩn bị sang một năm mới. Chúc tất cả các bác anh chị và mọi người một năm mới an khang, thịnh vượng, vạn sự như ý, tràn đầy năng lượng nhé, làm một năm thuận lợi. Xin cảm ơn và xin chào, hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nha.